Nữ nghệ sĩ mang nhân vật ông nội từ phim Xóm Trọ 3D sang web drama trật tự mới. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Trong trang phục tomboy, mái tóc ngắn bạch kim, dáng đi hiên ngang, cùng lời cảnh báo "tao là ông nội của mày", Việt Hương gây tò mò sau khi trình làng tập một web drama trật tự mới ngày 20 tháng 6. Đây là dự án được nữ nghệ sĩ ấp ủ, đầu tư lớn. Hình ảnh ông nội này được phát triển từ dự án điện ảnh Xóm Trọ 3D trước đó. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel poster web drama trật tự mới. Câu chuyện bắt đầu khi chiếc ghế chủ tịch xã Đoàn Chợ mới đang bị lung lay vì căn bệnh ung thư của chị Đại, nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân đóng, đến thời kỳ cuối. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lão Nhị, Lê Quốc Nam đóng, em ruột của chị Đại, hớn hở ra mặt vì tin chắc thời của mình đã đến. Tuy nhiên, chị Đại nhìn xa trông rộng, lại có suy nghĩ khác nên quyết định nhường lại ngôi vị cao nhất cho ông nội, Việt Hương, một đàn em thân tín. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hành động chỉ súng thẳng vào đầu giữa hai đầu đảng là ông nội và lão nhị chính thức châm ngòi cho một cuộc chiến giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trailer phim lấy tên gọi Trật tự mới, dự án đưa đến những câu chuyện chưa từng được kể về ông nội tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đó là những ngày gian khó, chịu bao thị phi, vượt ngàn thử thách để có được chỗ đứng trong xã đoàn. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đây không phải là cuộc chiến của các bang phái thông thường mà còn là cuộc chiến nội bộ tranh giành quyền lực của những người bằng mặt không bằng lòng với nhau. Thế giới ngầm là đề tài không mới nhưng cách Việt Hương và đạo diễn Mr. Tô xây dựng trong trật tự mới mang màu sắc mới mẻ. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đang xem truyện giang hồ đánh đấm là những tình huống hài hước và ẩn chứa nhiều thông điệp về tình anh em, tinh thần trượng nghĩa, luôn giúp nhau trong cơn hoạn nạn mà tiền bạc không mua được. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hình ảnh giang hồ của Việt Hương trong phim. Không tiết lộ chi tiết kinh phí nhưng Việt Hương khẳng định 4 tập đã tiêu tốn đến hàng tỷ đồng. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chỉ quan điểm, dù làm phim YouTube cũng phải chỉnh chu thì mới chinh phục được khán giả. Nếu đã quen với hình ảnh Việt Hương trong những chiếc áo bà ba hay đầm dạ hội, khán giả sẽ bất ngờ với một Việt Hương y như đàn ông từ dáng đi, động tác hình thể lẫn giọng nói. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những cảnh quay đòi hỏi vận động mạnh và thể lực cao, Việt Hương xung phong đảm nhận thay vì có diễn viên đóng thế. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dự án vừa ra mắt đã cán mốc hơn 2 triệu lượt xem. Phim còn có sự tham gia của nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân, Lê Quốc Nam, Hứa Minh Đạt, Hoàng Mèo, Mạc Văn Khoa, Quách Ngọc Tuyên, Coca, Lê Nam, Dương Cường, Hữu Tín, Lạc Hoàng Long, Huỳnh Phương, Thiên Kim, Phương Rốc, Tuấn Voi. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Việt.